Mimi này. Đây, thả chân ra cô. Mimi ra kia nào. Nói cho mà ăn. Mimi thấy gì không? Quả lê này. Quả lê này. Giờ mẹ sẽ làm cái gì nhỉ? Lê, ê đừng con. Lê hấp để chị ho nha, chị ho cho hai đứa nha. Thế là lại lấy ghế mà ngồi. Cô Mi lại lấy ghế ngồi đi. Cô lại lấy ghế ngồi cô. Giỏi, giỏi, giỏi. Giỏi. Mi cũng giỏi. Rồi, ngồi đây, hai đứa ngồi đây. Ngồi đây. Ăn trộm à cô. Đây mẹ sẽ quét cái quả này này. Nào cô Mi nào. Mình sẽ quét ra xong rồi mình quá to mà. Đây là mật ong này. Rồi đậy nó ra. Xong rồi là quả này. Mimi. Cô xuống rồi. Mimi ơi, nhìn con. Đây mật ong này. Rồi đậy cái này ra này. Rồi cái cô này. Đây này. Rồi đậy nắp lại. Này không được nha. Rồi mình xuyên cho nó sôi. Đấy là ăn nha. Được chưa nha. Rồi này. Nào hai đứa ngồi im nào, ngồi ngoan để mẹ lấy cho nào. Tắt đi nha. Rồi. Cô Mi nào. Wow. Nào Mimi từ từ nha. Ngồi lên ghế nào. Rồi, thìa này đừng con. Rồi để mẹ làm cho mà ăn. Để mẹ làm cho. Từ từ bình tĩnh này. Đó, cho Mi một quả cho cô cho mà ăn nhá. Mi. Rồi, Mi cầm này. Mi à. Mi từ từ con.
Rồi Mimi này. Này. Rồi Mimi bóc táo mà ăn Mimi này. Đây. Ăn cả cái này luôn á. Đây này, ăn cái này con này này. Mimi này. Đây phải cho ra cô. Mimi ra thìa nào. Làm cho mà ăn. À, mình phải khoét thế nào? Mimi. Đấy, hút nước này. Thôi, thôi, lần nữa. Cu này, cu lại ăn cái này à? Rồi, vứt bỏ đi con, vứt bỏ đi nào. Vứt bỏ đi nào. Uống nước này này. Mimi này, xong uống nước này. Nước, uống nước này. Qua đây luôn. Nước kìa. Ngon không đi? Ngon đi. Ngon không cô? Ăn cho đỡ ho nha. Nha.